Vào lúc bình minh, ngày 24 tháng 2 năm 2005, tại thị trấn nhỏ Homosassa, bang Florida, Mỹ, một người đàn ông trung niên tên là Mark Lunsford đang lái xe trên những con phố vắng vẻ vào sáng sớm. Anh ấy vừa rời khỏi nhà bạn gái để chuẩn bị đưa con gái của mình, cô bé Jessica Marie Lunsford 9 tuổi đi học. Cứ mỗi khi nghĩ đến cô con gái này, trong lòng Mark lại không khỏi dâng lên một cảm giác vừa cay đắng vừa hạnh phúc. Nghĩ lại năm xưa khi Mark ly hôn với vợ cũ, anh gần như mất hết toàn bộ tài sản. Thứ duy nhất giành lại được chỉ có quyền giám hộ hoàn toàn đối với cô bé Jessica khi đó mới 1 tuổi. Trong những ngày tháng sau đó, anh cùng con gái sống chung với cha mẹ ruột của mình. Mặc dù đối với quá trình trưởng thành của Jessica, người mẹ gần như vắng bóng hoàn toàn, nhưng dưới sự yêu thương của cha, cùng với ông bà nội, cô bé vẫn trở thành một đứa trẻ hoạt bát, đáng yêu và có giáo dục. Cô bé thích ca hát, xem hoạt hình, và cũng rất yêu thích cuộc sống ở trường học. Cô bé đặc biệt thích tham gia các hoạt động vào cuối tuần, như đi nhà thờ và tham gia đội hát thánh ca. Tại thị trấn nhỏ với hơn 2.000 người này, cô bé có thể coi là một thiên thần nhỏ được mọi người yêu mến. Thấm thoát 8 năm đã trôi qua, Jessica 9 tuổi đã lên lớp 3 tiểu học. Cảm thấy gánh nặng trên vai cuối cùng cũng nhẹ bớt phần nào, Mark cuối cùng cũng có tâm trí để bắt đầu cân nhắc về cuộc sống tình cảm trong tương lai của mình. Vì vậy, từ cuối năm 2004, anh bắt đầu hẹn hò với một người bạn gái. Trong vài tháng sau đó, mỗi đêm anh đều đến nhà bạn gái qua đêm và sẽ quay về vào sáng sớm trước khi con gái đi học để đưa cô bé đến trường. Vì ở nhà vẫn còn có ông bà nội của Jessica, nên anh cảm thấy rất yên tâm. Thế nhưng vào sáng ngày hôm đó, khi anh theo thói quen bước vào nhà đúng 6 giờ sáng, đón tiếp anh không phải là cảnh tượng như thường lệ, cô con gái mặc quần áo chỉnh tề, nở nụ cười rạng rỡ sẵn sàng đến trường, mà là gương mặt hoảng hốt, lo lắng của ông nội Archie Lunsford. Hóa ra vào sáng hôm đó, khi ông chuẩn bị gọi cháu gái thức dậy vào khoảng 5 giờ 30 phút, thì lại phát hiện trong phòng ngủ của Jessica không một bóng người. Quần áo và giày dép của cháu gái vẫn còn ở nhà. Thứ duy nhất biến mất cùng cô bé là món đồ chơi mà cô bé luôn ôm trong lòng khi ngủ, một con búp bê nhồi bông màu tím. Trong nửa tiếng đồng hồ sau đó, ông bà nội lo lắng tìm kiếm khắp mọi ngóc ngách trong nhà, lại tiến vào khu rừng phía sau nhà tìm kiếm một vòng, nhưng đều không phát hiện tung tích của cháu gái. Điều này khiến họ hoàn toàn hoảng loạn. May mắn là lúc này Mark đã về đến nhà. Sau khi nắm được tình hình, anh ta không dám chậm trễ thêm một giây nào, dứt khoát gọi điện thoại báo án cho số 911. Tại thị trấn Yên Bình này, tình trạng trẻ em mất tích thực sự đã mấy chục năm không xảy ra. Do đó phía cảnh sát cũng có thái độ vô cùng nghiêm túc. Trong thời gian ngắn, hàng chục cảnh sát đã mang theo vài chú chó cứu hộ chuyên dụng tức tốc đến hiện trường. Trực thăng trang bị máy quét hình ảnh nhiệt bắt đầu liên tục lượn vòng trên bầu trời. Cùng với việc tin tức Jessica mất tích lan truyền trong thị trấn, cũng có hơn 800 người dân chủ động gia nhập với tư cách là tình nguyện viên, tiến hành tìm kiếm kiểu rà quét đối với tất cả các vùng núi và khu rừng lân cận. Nhìn thấy có nhiều người đang lo lắng cho con gái mình như vậy, trong lòng Mark tràn ngập sự cảm động. Anh ta cũng nén lại sự lo âu và bất an trong lòng, bình tĩnh và hiệu quả đảm nhận công việc cầu nối liên lạc giữa các tình nguyện viên và phía cảnh sát. Nhưng điều anh ta không ngờ tới là, ngay vào lúc con gái cần anh ta nhất, anh ta lại bị đưa đến đồn cảnh sát để thẩm vấn. Mặc dù lý do phía cảnh sát đưa ra là cần anh ta trả lời một số câu hỏi để hỗ trợ điều tra, đây đều là những thủ tục bắt buộc phải thực hiện mà thôi. Nhưng từ việc cảnh sát nói với anh ta là tự nguyện, nhưng thực chất gần như là sự quản thúc bán cưỡng chế sau đó, cùng với thái độ hỏi chuyện của đối phương, Mark tuyệt vọng và bất lực nhận ra rằng bản thân có lẽ đã trở thành đối tượng đáng nghi nhất trong mắt cảnh sát. Hóa ra sau khi nhân viên điều tra đến hiện trường, phát hiện tài sản trong nhà không hề bị mất trộm. Trên cửa chính và cửa sổ cũng không có dấu vết bị cậy phá. Mặc dù người ông Archie cho biết, vì an ninh xung quanh vốn luôn rất tốt, nên đôi khi buổi tối họ sẽ quên khóa cửa. Cảnh sát vẫn hướng ánh mắt nghi ngờ vào các thành viên bên trong gia đình, bởi vì theo tổng kết của cảnh sát về các vụ án tương tự trước đây, xác suất không nhỏ kẻ ra tay chính là người nhà của đứa trẻ hoặc người có mối quan hệ đặc biệt thân thiết. Do đó phải tiến hành điều tra họ trước để loại trừ nghi phạm. Hiện tại, cảnh sát phát hiện ngôi nhà không có dấu vết bị người ngoài đột nhập, không tìm thấy dấu vân tay lạ nào. Sau đó lại nghe nói, người cha của đứa trẻ là Mark đêm qua không có nhà. Điều này giúp đối tượng có thời gian để thực hiện hành vi. Thêm vào đó, khi nhìn thấy Mark tham gia tìm kiếm, lại tỏ ra vô cùng bình tĩnh, khác hẳn với hình ảnh một bậc phụ huynh lo lắng, đau buồn trong hình dung của cảnh sát. Điều này khiến anh ta trở thành nghi phạm số 1 trong mắt cảnh sát. Vì vậy, việc chất vấn đối với anh ta ngay từ đầu
đã liên tục hỏi về việc anh ta ở đâu trước khi con gái mất tích và đã làm những gì. Mark, để chứng minh sự trong sạch của bản thân, nhằm giúp cảnh sát nhanh chóng dồn toàn bộ lực lượng vào việc tìm kiếm con gái, đã luôn cố gắng giữ bình tĩnh để hết lần này đến lần khác lặp lại lịch trình của mình vào đêm qua, thậm chí còn chủ động đề xuất sẵn sàng tiếp nhận kiểm tra bằng máy nói dối. Nhưng điều anh ta không ngờ tới là hành động này lại phản tác dụng. Bởi vì trong 2 vòng kiểm tra bằng máy nói dối sau đó, kết quả đều cho thấy anh ta đã đưa ra câu trả lời không trung thực ở một vài câu hỏi then chốt. Trong đó bao gồm: anh có từng hãm hại con gái mình không? Anh có liên quan đến việc cô bé mất tích không? Anh có biết cô bé đang ở đâu không? Những câu hỏi mang tính mấu chốt này. Điều này không khỏi khiến cảnh sát càng thêm nghi ngờ anh ta. Cuộc điều tra ngắn gọn như thỏa thuận ban đầu đã biến thành việc bị hạn chế quyền tự do trong phòng thẩm vấn suốt 3 ngày liền. Lời lẽ đối với anh ta cũng ngày càng gay gắt, thậm chí đã vài lần sử dụng kỹ thuật thẩm vấn mang tính áp đảo lớn, muốn ép buộc anh ta phải nói ra câu trả lời mà cảnh sát muốn nghe. Cho đến lần kiểm tra bằng máy nói dối cuối cùng, cảnh sát đã bỏ qua phương pháp đánh giá thủ công truyền thống, mà chuyển sang sử dụng bài kiểm tra áp lực giọng nói bằng máy tính tiên tiến hơn. Kết quả hiển thị câu trả lời của Mark là trung thực. Lúc này mới dập tắt được sự nghi ngờ của cảnh sát dành cho anh ta. Mark, người vừa khó khăn lắm mới bước ra khỏi cổng đồn cảnh sát, cứ ngỡ rằng lần này mọi người cuối cùng đã có thể dồn toàn lực vào hướng tìm kiếm con gái mình. Nhưng cảnh sát vẫn không muốn từ bỏ. Tư duy cố định rằng thủ phạm chắc chắn là người thân. Tầm ngắm của họ lại khóa chặt vào người ông nội của Jessica là Archie. Bởi vì sau khi điều tra tài liệu bối cảnh của Archie, cảnh sát phát hiện ông ta từng vào thập niên 1950 bị lưu lại hồ sơ cáo buộc về 2 vụ hành hung gây thương tích và 1 vụ xâm hại bất thành. Mặc dù những cáo buộc này cuối cùng đều được bãi bỏ, nhưng cảnh sát khi nhìn thấy những hồ sơ này đã lập tức xác định ông ta là nghi phạm số 1. Dù cho Archie liên tục giải thích với họ, những hồ sơ đó là do bản thân ông từ gần 50 năm trước, lúc tuổi trẻ bồng bột xảy ra mâu thuẫn và bị vu cáo. Việc các cáo buộc bị hủy bỏ sau đó đã đủ chứng minh sự trong sạch của ông. Cảnh sát vẫn đưa ông về đồn cảnh sát, tiến hành các cuộc thẩm vấn với cường độ cao kéo dài nhiều ngày. Cùng với hết vòng này đến vòng khác kiểm tra nói dối, trong tâm trí của họ gần như đã phác họa ra một câu chuyện như thế này. Đó là người ông Archie có thể vì nguyên nhân nào đó cố ý hoặc vô tình đoạt mạng cô cháu gái Jessica, sau đó tiến hành giấu thi thể. Còn Mark cũng vì muốn chạy tội cho cha mình nên đã nói dối về rất nhiều chuyện. Sau đó để đạt được cái gọi là bước đột phá mà họ mong muốn, một nhân viên cảnh sát thậm chí đã tìm gặp Mark, nói với anh ta rằng trên quần của Archie, tức là quần của người ông cô bé, đã phát hiện vết máu của cô bé. Cách làm này thực sự có thể nói là quá mức chịu đựng. Những hành vi này của cảnh sát sau đó cũng hứng chịu sự chỉ trích rộng rãi từ dư luận. Bởi vì dù theo quy trình điều tra tiêu chuẩn, việc loại trừ nghi phạm là người thân trước tiên là rất quan trọng, nhưng thông thường phần lớn nhân lực và thời gian phải tập trung trước vào việc tìm kiếm đứa trẻ mất tích. Việc điều tra người thân nhiều nhất cũng chỉ là một biện pháp hỗ trợ. Nhưng trong vụ án này, thái độ đặt sai trọng tâm của phía cảnh sát đã trực tiếp dẫn đến việc trong 48 giờ vàng tìm kiếm, đội tìm kiếm cùng các tình nguyện viên đã không có được sự kết nối và chỉ huy hiệu quả, khiến tiến độ tìm kiếm Jessica vô cùng kém hiệu quả và chậm trễ. Đến khi cảnh sát cuối cùng xác nhận loại bỏ nghi vấn đối với cha và ông nội của Jessica, thậm chí cả người mẹ ruột đang ở cách xa hơn 1.000 km của cô bé, thì thời gian đã trôi qua rất lâu. Lúc này hy vọng tìm thấy Jessica trở về có thể nói là hoàn toàn tan biến. Nhận thấy cuộc điều tra đã hoàn toàn rơi vào bế tắc, phía cảnh sát chỉ có thể chuyển hướng nhìn lại và bắt đầu từ những yếu tố cơ bản nhất. Sau đó họ phát hiện ra rằng, trong giai đoạn đầu tìm kiếm Jessica, họ từng tiến hành dò hỏi các cư dân xung quanh, dù cho tất cả bọn họ đều không biết gì về tung tích của Jessica. Nhưng có không ít người đã đề cập đến việc gần đây có một người đàn ông có hành tung khả nghi, thường xuyên xuất hiện trên đoạn đường đi học và tan trường của lũ trẻ. Một số người biết người này đã lo ngại bày tỏ, kẻ này vốn từng phải ngồi tù vì hành vi xâm hại trẻ em. Tại sao hắn ta có thể ngang nhiên xuất hiện ở khu vực xung quanh trường học như vậy? Không chỉ có thế, người dân còn đề cập đến địa chỉ nơi ở hiện tại của người đàn ông này. Nhưng do trước đó phía cảnh sát đã có định kiến, hầu như dồn toàn bộ nguồn lực điều tra, tập trung vào các thành viên trong gia đình của Jessica, nên những tài liệu thẩm vấn này đã bị gác lại một bên. Giờ đây khi họ thực sự bình tĩnh lại để rà soát các tài liệu này, sau khi tiến hành tổng hợp và sâu chuỗi, họ vô cùng chấn động khi phát hiện ra người đàn ông mà mọi người nói đến tên là John Cui, 46 tuổi, quả thực là một đối tượng có tiền án và là tội phạm xâm hại tình dục có hồ sơ lưu trữ. Mà địa chỉ cư trú hiện tại của hắn lại nằm ngay đối diện đường, cách nhà của nạn nhân Jessica mất tích chưa đầy 100 mét. Trong khi cảnh sát khi tiến hành tìm kiếm diện rộng,
gần như đã rà soát khắp các sườn đồi, khu rừng xung quanh, đến gần như tất cả các hộ gia đình lân cận để hỏi thăm, nhưng lại bỏ sót duy nhất ngôi nhà này. Điều này thực sự nằm ngoài dự đoán của phía cảnh sát. Phải biết rằng trong hồ sơ chính thức, John là kẻ có chỉ số thông minh chỉ 78, một tội phạm cấp thấp gần như bị thiểu năng trí tuệ. Hơn nữa, đối với những kẻ có tiền án xâm hại tình dục như hắn, sau khi ra tù bắt buộc phải đăng ký địa chỉ cư trú, mà địa chỉ John đăng ký lại cách đó vài km. Vì vậy cảnh sát đã không hề nghi ngờ đến hắn. Vậy rốt cuộc, hắn đã làm cách nào để thần không biết quỷ không hay, chuyển đến nơi ở gần nhà Jessica đến như vậy? Và hắn có thực sự là kẻ đã bắt cóc cô bé hay không? Mang theo nghi vấn này, cảnh sát bắt đầu tiến hành điều tra địa chỉ đó. Sau đó liền phát hiện ra, người sống ở đây là một người chị gái của John. Còn John đã chuyển đến đây từ vài tháng trước, sống trong một chiếc xe nhà di động cạnh ngôi nhà chính. Dù luật pháp quy định những đối tượng như hắn, mỗi lần chuyển nhà đều phải khai báo với cảnh sát, nhưng do bang Florida, nhìn chung thực thi quy định này không nghiêm ngặt, không định kỳ xác minh địa chỉ thực tế của các tội phạm xâm hại tình dục. Vì vậy John đã dễ dàng ẩn mình khỏi tầm mắt của cơ quan cảnh sát. Sau đó vài ngày sau khi Jessica mất tích, John cũng rời khỏi thị trấn mà không lời từ biệt. May mắn thay, chỉ số thông minh của hắn thực sự không cao, không hề lường trước việc che giấu hành tung của mình. Sau khi lần theo các phương tiện giao thông công cộng mà John đã đi suốt dọc đường, cảnh sát đã tìm thấy hắn tại một mái ấm dành cho người vô gia cư ở bang Georgia và tiến hành bắt giữ hắn, sau đó đưa về đồn cảnh sát để lấy lời khai. Lúc này, kể từ khi Jessica mất tích, đã trôi qua gần 3 tuần. Đối mặt với cuộc thẩm vấn của cảnh sát, John vốn có chỉ số thông minh không cao, chỉ sau nửa tiếng đồng hồ đã bị phòng tuyến tâm lý đánh sập. Hắn thừa nhận bản thân chính là kẻ đã bắt cóc Jessica, và khi sĩ quan cảnh sát truy vấn hắn về tung tích hiện tại của cô bé, John đã đưa ra một câu trả lời khiến mọi người sụp đổ và tuyệt vọng. Đó là Jessica đã bị hắn hãm hại. Hóa ra vào rạng sáng ngày 24 tháng 2 năm 2005, John bắt đầu lảng vảng trên các con phố xung quanh, xem có cơ hội trộm cắp được thứ gì không. Khi đến bên ngoài ngôi nhà còn của gia đình Lansford, hắn phát hiện gia đình này quên khóa cửa. Vì vậy hắn đã lẻn vào nhà một cách lặng lẽ. Dù chỉ số thông minh của hắn không cao, nhưng mấy chục năm cuộc đời của hắn hầu như đều liên tục phạm tội. Trải qua vòng lặp vô tận giữa vào tù, ra tù rồi lại phạm tội, nên hắn vẫn có ý thức cơ bản về việc che giấu tiếng bước chân của mình và đeo găng tay để tránh để lại dấu vân tay. Sau khi đi vào trong nhà, John đang chuẩn bị tìm kiếm đồ vật có giá trị thì nhìn qua cánh cửa phòng ngủ khép hờ, thấy Jessica đang ngủ say. Sau đó hắn bế cô bé lên rời khỏi ngôi nhà. Trong quá trình này, cô bé có lẽ vì ngủ quá say nên lầm tưởng là ông nội hoặc bố đang bế mình, vì thế không hề nhận ra nguy hiểm. Cho đến khi bị John đưa về chiếc xe nhà di động nơi hắn sinh sống, cô bé mới giật mình tỉnh giấc, nhưng mọi chuyện đã quá muộn. Trong những ngày sau đó, có thể hình dung Jessica đã phải chịu đựng sự chà đạp và giày vò như thế nào. Cô bé cũng từng kêu cứu thật lớn, nhưng vì âm thanh bị chiếc xe nhà di động ngăn cách, dẫn đến lực lượng tìm kiếm cứu hộ không nghe thấy, mà người quan tâm đến sự an nguy của cô bé nhất, người có khả năng cao nhất trong giai đoạn đầu tìm kiếm, sẽ dẫn theo các tình nguyện viên tìm đến đây chính là người cha. Thì cũng trong khoảng thời gian này đã bị cảnh sát giữ lại tại đồn cảnh sát, phải đối mặt với những cuộc thẩm vấn không ngắt quãng để chứng minh sự trong sạch của bản thân. Đến mức cô bé bị mắc kẹt trong địa ngục trần gian này, nơi chỉ cách nhà mình vỏn vẹn vài chục mét, nhưng lại không thể cầu cứu ai, quá đỗi tuyệt vọng và đáng thương đến cực điểm. Lúc này cô bé chỉ có thể ép bản thân tin rằng lời gã đàn ông già nua đáng sợ trước mặt nói là thật. Chỉ cần cô bé ngoan ngoãn nghe lời, gã sẽ đưa cô bé về nhà trong thời gian ngắn tới. Cuối cùng thời cơ đó dường như đã đến. Vào đêm thứ 3 sau khi bị bắt cóc, sau khi John ra ngoài một lúc, hắn đã lấy ra một chiếc túi rác lớn, bảo Jessica chui vào bên trong, rồi nói rằng sẽ đưa cô bé về nhà. Khi nghe thấy hai từ về nhà mà mình hằng mong ước, cô bé hoàn toàn không chút kháng cự mà chui vào bên trong. Có điều một kẻ ác quỷ như John làm sao có thể thực hiện lời hứa đó. Thực tế, lúc này hắn đang vô cùng bất an trước cuộc tìm kiếm quy mô lớn nhằm tìm kiếm cô bé ở khu vực xung quanh. Việc cảnh sát mấy lần đến cửa hỏi thăm cũng khiến hắn cảm thấy lo lắng tột độ. Do đó vào ngày thứ 3, tại khu đất trống, cách phía sau chiếc xe nhà di động vài mét, hắn đã đào một cái hố nông sâu 75 cm. Sau khi vào nhà lừa Jessica chui vào túi rác, hắn còn bọc thêm một lớp túi rác bên ngoài, rồi lợi dụng lúc đêm tối vắng người, sải bước nhanh đến bên cạnh hố, ném chiếc túi xuống dưới, sau đó lấp đất lên trên. Một cô bé hoạt bát hay cười, người cảm thấy vô cùng hạnh phúc khi được ở bên cạnh gia đình và cùng xem TV vào mỗi buổi tối, lại bị kẻ tàn ác này chôn sống. Sau đó dưới sự chỉ dẫn và dẫn đường của John, cảnh sát đã tìm thấy di thể của Jessica. Báo cáo của pháp y cũng xác định, sau khi bị chôn xuống hố, cô bé đã phải đau đớn giãy giụa suốt 7 đến 8 phút. Cô bé đã cố dùng ngón tay cào rách túi rác để thoát thân, nhưng cuối cùng vẫn qua đời vì ngạt khí. Trong khoảng thời gian này,
Sự hoảng loạn và đau đớn mà cô bé phải chịu đựng thật sự khiến người ta nhói lòng mỗi khi nghĩ đến. Sau khi sự thật tàn khốc này được công bố, gia đình của Jessica ngay lập tức suy sụp. Làn sóng phẫn nộ của công chúng cũng bị châm ngòi. Ai nấy đều yêu cầu phải trừng trị nghiêm khắc hung thủ. Vì vậy vào năm 2007, 2 năm sau khi vụ án xảy ra, phiên tòa xét xử John đã chính thức bắt đầu. Trong quá trình xét xử cũng xảy ra một chuyển biến ngoài dự tính. Đó là vì khi cảnh sát thẩm vấn John đã không đọc lời cảnh báo Miranda cho hắn trước. Trong quá trình John nhận tội và khai báo quá trình phạm tội, lại không có luật sư có mặt tại hiện trường, dẫn đến việc tòa án nhận định toàn bộ lời khai mà cảnh sát thu thập được đều có sai sót về mặt thủ tục. Tòa án quyết định không chấp nhận các lời khai này. May mắn thay, bằng chứng vật chứng của vụ án này vô cùng đanh thép. Cảnh sát sau đó ở trong xe dã ngoại của John đã phát hiện món đồ chơi nhồi bông màu tím của cô bé. Trên thảm xe dã ngoại đã chiết tách được rất nhiều dấu vết máu. Giám định DNA đều đến từ Jessica. Hơn nữa, chính bản thân John đã dẫn đường cho cảnh sát tìm thấy trực tiếp di hài của cô bé. Vì vậy cuối cùng tòa án vẫn phán quyết hắn phạm tội tước đoạt mạng sống cấp độ 1, tội bắt cóc và các tội danh khác được thành lập. Mặc dù luật sư bào chữa lấy lý do trí tuệ của hắn có vấn đề, cũng như có vấn đề về tâm lý, để xin giảm nhẹ hình phạt cho hắn, tòa án cuối cùng vẫn tuyên án tử hình đối với John. Đáng tiếc là, sau khi tuyên án 2 năm, John đã chết vì bệnh ung thư ở trong tù, hưởng thọ 51 tuổi. Nhưng cơn phẫn nộ của gia đình Jessica cũng như công chúng đã không biến mất vì hung thủ chết do bệnh tật. Cùng với việc nhiều chi tiết hơn của vụ án được tiết lộ, rất nhiều người đều cảm thấy cảnh sát có thể xem là kẻ tiếp tay lớn nhất trong vụ án nghiêm trọng này. Phải biết rằng cô bé bị bắt cóc 3 ngày sau mới gặp nạn. Nếu như cảnh sát không mang định kiến từ trước, mà lãng phí phần lớn nhân lực cũng như thời gian quý báu vào việc thẩm vấn cha và ông nội của cô bé, nếu như cảnh sát trước đó có thể tận chức tận trách hơn, đi xác minh camera giám sát những kẻ từng có tiền án xâm hại trong khu dân cư, thì Jessica có cơ hội rất lớn có thể được giải cứu và sống sót. Năm 2008, cha mẹ của Jessica đã đệ trình ý định khởi kiện lên tòa án, cáo buộc cơ quan thực thi pháp luật bang Florida có sự sơ suất nghiêm trọng trong quá trình điều tra, dẫn đến cái chết của Jessica một cách trực tiếp hoặc gián tiếp. Tuy nhiên, cáo buộc này chưa tiến triển đến giai đoạn xét xử tại tòa thì đã bị bãi bỏ. Cảnh sát cũng chưa từng đưa ra lời xin lỗi công khai về việc này. Ngược lại, một vị cục trưởng địa phương khi đối mặt với truyền thông đã bày tỏ, người duy nhất phải chịu trách nhiệm cho cái chết của cô bé chính là bản thân hung thủ John. Tuy nhiên, cha của Jessica là Mark sau đó bày tỏ cáo buộc mà ông đưa ra mục đích không phải là bồi thường tiền bạc, mà là hy vọng thúc đẩy cải cách chính sách và quy trình thực thi pháp luật để ngăn chặn bi kịch tương tự tái diễn. Sau đó, dưới sự vận động và kêu gọi kiên trì không mệt mỏi trong nhiều năm của Mark, bang Florida cuối cùng đã đưa ra đạo luật nghiêm ngặt hơn, quản lý những kẻ có tiền án xâm hại mang tên đạo luật Jessica Lunsford Act, bao gồm việc tiến hành kiểm tra nghiêm ngặt và thường xuyên hơn đối với địa chỉ cư trú của chúng. Đeo vòng chân có định vị GPS cho những kẻ có nguy cơ cao trong số đó. Đây chắc chắn là di sản tốt đẹp nhất mà Jessica để lại cho thế gian. Video đến đây là kết thúc. Chúc các bạn có một ngày thật tốt đẹp. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.